Ở video trước tôi đã tự build cho mình một chiếc PC đầu tiên với giá chỉ 800k, tuy vậy thì việc được sở hữu chiếc PC mini luôn là một ao ước của tôi. Nhưng các bạn biết đấy, mini PC là một thứ không hề rẻ và với một đứa nghèo như tôi thì thực sự khó để có thể build được một bộ PC ITX hoàn chỉnh. Vậy nên tôi chỉ có thể tìm mua những chiếc PC mini đồng bộ, tuy là cấu hình nó sẽ chỉ ở mức cơ bản nhưng nó là phương án khả thi nhất mà tôi có thể làm được rồi. Thế là sau bao nhiêu ngày đêm nằm vùng trên các hội nhóm thanh lý máy tính cũ trên Facebook, vận may đã mỉm cười với tôi. Với đúng 750k trong tay, tôi đã chốt đơn được một chiếc máy tính đồng bộ, hay còn gọi là mini PC đến từ nhà HP, dòng compact. Và hãy cùng tôi unbox nó thôi nào. Về ngoại hình, vì đây là máy bộ của HP nên độ hoàn thiện cực kỳ cao. Vỏ case bằng kim loại chắc chắn, nhỏ xíu xiu, tôi có thể đặt gọn gàng ngay dưới màn hình hoặc mang đi bất cứ đâu cũng được. Điểm cộng lớn nhất là nguồn của máy là nguồn xịn 90W đi kèm, nên tôi hoàn toàn yên tâm về độ ổn định, không lo cháy nổ như mấy bộ nguồn cỏ trôi nổi. Và nếu sau này có muốn nâng cấp lên những con CPU khỏe hơn, thì tôi hoàn toàn có thể nâng cấp được. Phải nói là lúc cầm máy trên tay, tôi không tin được là với cái giá của vài chục bát phở mà mình lại sở hữu được một chiếc máy nhìn cực kỳ chuyên nghiệp và cứng cáp như thế này. Nó được trang bị rất nhiều cổng kết nối, một điểm đặc trưng của những chiếc PC đồng bộ mà tôi thấy là khá ngon khi tôi có thể thoải mái cắm các thiết bị ngoại vi mà không phải lo về vấn đề cổng kết nối. Vấn đề duy nhất là vì máy quá nhỏ nên nó không có VGA rời. Mọi tác vụ đồ họa đều đè nặng lên vai con chip Intel HD Graphics tích hợp. Nhưng thôi, với 750k thì tôi không thể đòi hỏi gì hơn được, có máy chạy mượt là vui lắm rồi. Đi sâu vào bên trong, thì đầu tiên tôi sẽ có ở đây là một chiếc ổ cứng SSD 120GB. Dù dung lượng không quá lớn nhưng với thời điểm bão giá như hiện tại thì cũng khá ngon rồi. Nhìn sơ qua về nội thất thì tôi thấy phần main board còn khá là sáng đẹp, chưa có dấu hiệu sửa chữa gì. Tiếp theo là RAM, thì ở đây tôi đang có hai thanh RAM DDR3 4GB tổng là 8GB. Mức RAM này theo tôi là quá đủ cho các tác vụ văn phòng và lướt web hiện nay rồi. Tháo tiếp bên trong thì đây chính là phần quạt tản nhiệt của chiếc PC này, nhìn vẫn còn sáng đẹp và chưa có dấu hiệu rỉ sét. Cuối cùng là con CPU i5 2400, tuy là đời cũ nhưng nó vẫn có tận 4 nhân thực, xung nhịp lên đến 3.4 GHz, vẫn rất là ra gì và này nọ so với mấy con chip dòng G. Tuy vậy thì nó có TDP tận 95W thì tôi không biết là chiếc mini PC này có bị quá nhiệt hay không nữa. Và hãy cùng tôi đến với phần test chiếc máy này, và tôi sẽ test luôn trên chiếc ổ cứng có sẵn bên trong máy. Đầu tiên sau khi mở lên thì tôi thấy máy đang ở Windows 10 và đang được cài sẵn một số phần mềm Office ở đây. Tôi đã có cài thêm phần mềm Disk Info để xem thử sức khỏe ổ cứng hiện tại là bao nhiêu, và chúng ta có ở đây là 92%, cũng còn tốt đấy chứ. Và hãy cùng tôi kiểm tra lại cấu hình của chiếc PC này một lần nữa bằng phần mềm CPU-Z. Đầu tiên là CPU i5 2400, RAM sẽ là hai thanh 4GB chạy Dual Channel và card đồ họa tích hợp Intel HD Graphics 2000.
Và bây giờ tôi sẽ cho nó chạy thử Cinebench R23 để xem liệu một chiếc mini PC thì khi phun loát nó có bị quá nhiệt hay không và con CPU i5 2400 sẽ có hiệu năng ra sao. Thì trong quá trình test, quạt của em nó kêu khá to, nhưng nhiệt độ cao nhất chỉ là 78 độ cho hơn 50W điện, thì tôi thấy là một mức chấp nhận được. Điểm số mà tôi có được là 1.800 điểm ở hiệu năng đa nhân và 584 điểm ở hiệu năng đơn nhân. Mức điểm này đã khá là thấp ở thời điểm hiện tại rồi, nhưng hy vọng là nó sẽ đáp ứng được những tác vụ cơ bản. Tiếp theo tôi sẽ thử mở 10 tab video YouTube 1080p, thì như các bạn có thể thấy là nó vẫn sẽ có thể chạy được nhưng sẽ không được mượt và đang khá là giật lag. Vấn đề ở đây là con CPU i5 2400 đang phải phun loát ở 100% trong khi RAM thì vẫn đang còn khá dư. Vậy nên sau bài test này tôi có thể thấy được là con CPU này đã quá già cỗi rồi, và bằng chứng là nó chỉ hỗ trợ DirectX 10.1 và gần như không thể chơi được những tựa game ở thời điểm hiện tại. Kể cả tựa game mà tôi hay chơi là Minecraft thì nó cũng đang gặp vấn đề với việc chỉ hỗ trợ phiên bản OpenGL 3.1, mà Minecraft từ 1.17 đến nay yêu cầu phiên bản OpenGL 4.4 để có thể chạy được. Vậy nên tôi buộc phải test nó với phiên bản Minecraft 1.16. Với sự hỗ trợ của Optifine, khoảng cách vẽ tôi đang để là 8 joules thì nó đạt được loanh quanh mức 20 FPS. Một con số FPS có thể nói là chỉ để chống mù chứ chơi game với số FPS này thì có thể tôi sẽ bị rối loạn tiền đình mất. Tôi đã có thử hạ khoảng cách vẽ xuống 2 joules và để ở mức đồ họa fancy nhưng nó vẫn chỉ cải thiện hơn được vài FPS. Vậy nên tôi đã mất kiên nhẫn và tôi sẽ đem vứt nó vào sọt rác. Đùa thôi, và tôi nghĩ là chiếc mini PC này chỉ phù hợp với việc xem phim và lướt web chứ để chơi game thì không ổn rồi. Và đó là trải nghiệm của tôi với chiếc mini PC này. Tổng kết lại, với 750k, chiếc mini PC HP Compact này thực sự là một món hời cho những ai cần một chiếc máy ổn định để học tập, làm content hay xem phim. Ưu điểm là nhỏ gọn, bền bỉ và cực kỳ tiết kiệm điện. Tất nhiên, trong tương lai nếu có thêm kinh phí, tôi sẽ nâng cấp lên một con CPU khỏe hơn để trải nghiệm được tốt hơn. Và đó là bộ mini PC đầu tiên tôi săn được trên Facebook. Tôi sẽ để thông tin cấu hình bên dưới cho anh em tham khảo. Đừng quên follow fanpage của tôi để đón xem những video nâng cấp khủng hơn cho chiếc máy này nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người.